Điện thoại trong nhà reo lên, là bố mẹ gọi đến. Họ hỏi tôi tại sao vẫn chưa về nhà. Tôi đột nhiên cảm thấy rùng mình. Bố mẹ tôi rõ ràng đang ngồi ngay cạnh tôi mà. Nhưng giọng nói của bố mẹ qua điện thoại lại quá chân thật. Nghe không giống kẻ lừa đảo chút nào. Tôi thử trả lời. Con đang ở nhà mà. Mẹ tôi bật cười, con nghĩ mẹ ngu à? Con có ở nhà hay không mẹ chẳng biết sao. Con đang ở phòng khách mà. Nói xong, tôi liếc nhìn bố mẹ đang ngồi trên ghế sofa. Họ quay lưng lại phía tôi, không hề có bất kỳ động tĩnh nào. Còn mẹ trong điện thoại gửi cho tôi một bức ảnh. Dạo này đừng đùa nữa, Giao Giao. Bố mẹ đang ở phòng khách đây này. Trong ảnh, họ và bố đang ngồi ăn hạt dưa trên bàn ăn. Tôi hoàn toàn sững sờ. Vậy người đang ngồi trên ghế sofa là ai? Lúc này, trên TV đang chiếu một bộ phim hoạt hình đen trắng. Là một chú thỏ đang nhảy múa. Đột nhiên, nó chỉ tay vào tôi. Hai người trên ghế sofa cũng quay đầu lại nhìn tôi. Họ trông y hệt bố mẹ tôi. Giao Giao, con học hành vất vả rồi. Bố đã chuẩn bị bữa khuya cho con. Nói xong, ông dẫn tôi đến trước bàn ăn. Trên bàn là một bát mì đang bốc hơi nghi ngút. Nhưng màu sắc lại đỏ như máu. Trên mặt còn nổi những miếng thịt không rõ nguồn gốc. Tôi cảm thấy buồn nôn, không có khẩu vị, tôi không muốn ăn. Mẹ tỏ ra thắc mắc. Giao Giao, còn trước đây thích nhất ăn món bún khô bố làm mà. Hôm nay sao lại không có khẩu vị vậy? Bà đột nhiên tiến lại gần tôi. Giao Giao, sắc mặt con sao lại khó coi thế? Hôm nay con rất khác thường. Bố cũng lên tiếng. Gần đây khu vực chúng ta có một con người lẻn vào. Nói đến con người, cả bố mẹ đều lộ vẻ tham lam. Thịt đông lạnh chúng ta mua bây giờ. Đã lâu lắm rồi không được ăn thịt tươi. Tên con người lẻn vào này giả dạng thành con gái của bác hàng xóm, Lão Mạnh. Kết quả không bao lâu sau đã lộ tẩy. Lão Mạnh trực tiếp chặt cô ta thành 8 mảnh. Mùi thơm ấy thật khiến người ta thèm thuồng. Nói xong, bố tôi nhìn chằm chằm vào tôi. Giao Giao hôm nay không chẳng lẽ cũng là con người giả dạng sao? Tôi lập tức toát mồ hôi lạnh. Không tự chủ được lùi lại. Mẹ tôi cũng nhìn chằm chằm vào tôi. Đúng vậy, Giao Giao hôm nay trông rất lạ. Trước đây nhìn thấy thịt là ăn ngấu nghiến. Bây giờ lại như thể đang sợ hãi chúng ta. Giao Giao, sao con không ăn thịt? Tôi vội vàng cười nói. Mẹ, con đang đùa thôi, sao con có thể không ăn thịt được? Tôi ép bản thân cầm đũa và ngồi xuống, rồi gắp một miếng thịt. Mặc dù cảm thấy ghê tởm vô cùng, nhưng tôi buộc phải ăn. Tôi không dám từ chối. Lúc này, mẹ bắt đầu than phiền. Ông Bạch, nếu không phải mỗi tháng ông kiếm ít tiền như vậy, chúng ta đâu đến nỗi chỉ mua được chút thịt này. Bây giờ kinh tế khó khăn. Tôi biết làm sao được. Thật hoài niệm những ngày xưa có thể tùy ý giết con người. Nghe đến đây, tôi run rẩy, càng không dám ăn. Bố tôi ghé sát lại gần tôi. Giao Giao, sao không ăn? Đúng lúc tôi chuẩn bị nuốt xuống bằng mọi giá, cửa phía sau tôi mở ra. Người bước ra lại chính là chị gái tôi đã mất tích nhiều năm. Tôi chưa kịp ngạc nhiên, thì thấy chị giơ tay cướp lấy đũa của tôi. Bố, em gái gần đây đang giảm cân. Bố đừng ép con bé ăn thịt nữa. Cho con ăn mấy thứ này đi. Sau đó, chị gái bình tĩnh ăn hết miếng thịt. Chẳng lẽ chị gái này cũng là quái vật sao? Bố tôi chợt hiểu ra. Thì ra là vì giảm cân à? Đúng rồi, mẹ. Ngày xưa mẹ ở tuổi con bé cũng luôn thích giảm cân. Chị gái cũng gật đầu. Em cũng đang giảm cân. Những thịt này để bố mẹ ăn đi. Bố mẹ lập tức lao tới ăn ngấu nghiến, làm tôi sợ đến mặt tái mét. Lúc này, chị gái kéo tôi lại. Chị ấy dẫn tôi vào phòng. Sau khi theo chị gái bước vào phòng, chị đột nhiên rơi nước mắt. Giao Giao, em gái, thật sự đã lâu rồi không gặp em. Nghe vậy, tôi giật mình. Chẳng lẽ chị ấy thật sự là chị gái của tôi sao? Nhưng tôi không dám lơ là. Biết đâu đây là thử thách của quái vật. Vì vậy, tôi không nói gì cả. Được rồi, em không cần giả vờ nữa. Chị biết em là con người. Tôi lại một lần nữa sững sờ. Chị gái thở dài. Chị cũng là người, không phải quái vật. Tôi lập tức bật khóc. Chị ơi, chị mất tích lâu như vậy. Chẳng lẽ đều ở nơi này sao? Chị gái gật đầu. 2 năm trước, khi chị tan học về nhà, cửa vừa mở ra, chị đã đến nơi này. Đây rốt cuộc là nơi nào vậy? Đây là thế giới của quái vật. Điểm khác biệt duy nhất so với thế giới loài người là chúng coi chúng ta là thức ăn. Ở đây tuyệt đối không được để bị phát hiện là con người. Nếu không sẽ bị tra tấn tàn nhẫn và giết chết.
sau đó bị ăn thịt. Em có biết người hàng xóm kia chết thế nào không? Họ nói anh ta bị chặt thành 8 mảnh. Nghe vậy, chị gái cười lạnh. Anh ta chết còn thảm hơn thế. Tiếng kêu thảm thiết của anh ta ngay cả chị cũng nghe thấy. Nói xong, chị thở dài. Nhưng chị không thể cứu anh ta, bởi vì chúng ta quá yếu so với quái vật. Tuy nhiên, dù quái vật thích ăn thịt người, nhưng đó không phải là thức ăn duy nhất của chúng. Ở đây chỉ có thịt đông lạnh, được vận chuyển từ thế giới của chúng ta sang. Tôi hơi ngạc nhiên. Ý chị là trong thế giới của chúng ta cũng có những quái vật như vậy sao? Chị gái gật đầu. Mỗi tối lúc 9 giờ, cánh cửa kết nối hai thế giới sẽ mở ra. Thịt chính là được vận chuyển qua đó. Nhưng chị vẫn chưa tìm được vị trí của cánh cửa. Chị lại an ủi tôi, giá thịt rất cao. Bố mẹ quái vật của chúng ta mua được rất ít thịt. Vì vậy, em đừng lo lắng sẽ phải ăn loại thịt đó mỗi bữa. Sau đó, chị nở một nụ cười kỳ lạ. Tôi cảm nhận được ánh mắt chị đang nhìn vào cổ mình. Chị gái lại nói với tôi, loại thịt đó cũng không khó ăn lắm. Bố quái vật nấu ăn thực sự khá giỏi. Nghe vậy, tôi sững sờ, nhớ lại cảnh chị gái bình tĩnh ăn thịt. Tôi lập tức tuyệt vọng. Vậy làm thế nào chúng ta mới có thể trở về thế giới thực đây? Chỉ có đi qua cánh cửa đó mới có thể trở về. Nhưng Giao Giao, em yên tâm, chị nhất định sẽ tìm được cánh cửa và đưa em rời khỏi đây. Đột nhiên, chị nhìn thấy điện thoại của tôi. Trước đó em đã liên lạc với bố mẹ, đúng không? Tôi gật đầu. Nhưng khi mở điện thoại ra, tín hiệu đã biến mất. Chị gái cười khổ. Mỗi tối lúc 9 giờ rưỡi, điện thoại của chúng ta mới có thể khôi phục tín hiệu. Nhưng thời gian rất ngắn. Chỉ có 5 phút. Tôi hơi bối rối. Chị ơi, nếu chị có thể liên lạc với chúng ta. Sau 2 năm này chị không liên lạc với em. Chị thực sự rất nhớ các em. Nhưng dù có liên lạc được, thì chị có thể nói gì đây? Nói rằng chị bị mắc kẹt trong thế giới quái vật sao? Đó là điều không thể tin được. Chị gái lại rơi nước mắt. Vì vậy, chị thà để mọi người nghĩ rằng chị đã chết. Em có thể cho chị xem bố mẹ bây giờ trông thế nào không? Tôi cho chị xem ảnh của bố mẹ. Chị gái nghẹn ngào. Mẹ, trên mặt mẹ xuất hiện nhiều nếp nhăn. Mẹ già đi nhiều rồi. Trước đây mẹ vốn yêu cái đẹp nhất. Tôi cũng bắt đầu lo lắng. Bây giờ cả hai chúng ta đều bị mắc kẹt ở đây. Bố mẹ bên kia chắc chắn đang rất lo lắng. Lúc này, ngoài cửa đột nhiên vang lên tiếng mẹ. Giao Giao, nặc nặc. Giờ đã 11 giờ rồi. Các con phải đi ngủ thôi. Chị gái vội vàng mở cửa. Mẹ vẫn nhìn chằm chằm vào tôi. Rõ ràng vẫn còn chút nghi ngờ. Tôi vội vàng bước ra ngoài. Mẹ ơi, con về phòng trước đây. Tuy nhiên, mẹ tôi lại ngửi vào cổ tôi. Giao Giao, sao mẹ cảm thấy trên người con có mùi của con người vậy? Biểu cảm trên khuôn mặt tôi và chị gái đều thay đổi. Nhưng tôi cố gắng giữ bình tĩnh nhìn bà ấy. Không nói một lời. 3 giây sau, mẹ tôi cười. Giao Giao, mẹ chỉ đùa thôi mà. Sao con lại căng thẳng thế? Sau đó, mẹ giục tôi đi ngủ sớm. Khi tôi bước vào phòng, tôi thấy mẹ và chị gái dường như đang nói chuyện gì đó. Cách bố trí căn phòng này giống hệt căn phòng của tôi trong thế giới thực. Nhưng tôi không hề cảm thấy thân thuộc chút nào. Tôi ngủ rất không yên giấc. Tôi luôn cảm thấy có ai đó đang nhìn trộm tôi qua khe cửa. Vì vậy, tôi xuống giường kiểm tra. Quả nhiên, qua khe cửa, tôi nhìn thấy 2 đôi mắt. Bên ngoài cửa vang lên tiếng chị gái. Mẹ ơi, nó phát hiện ra chúng ta rồi. Chúng ta sẽ ăn nó như thế nào đây? Tôi sợ hãi tỉnh dậy. Thì ra đó chỉ là một giấc mơ. Lúc này đã là 7 giờ sáng. Nhưng bên ngoài vẫn tối đen như mực. Bên ngoài cũng vang lên giọng nói của mẹ. Giao Giao, ra ngoài ăn sáng đi. Tôi đáp lại một tiếng. Căng thẳng bước đến bàn ăn. Bữa sáng hôm nay là bánh mì kẹp và hoa quả. Không phải thịt. Tôi lập tức thở phào nhẹ nhõm. Lúc này, mẹ kéo tay tôi. Chúng ta cùng cầu nguyện. Cảm ơn Chúa đã ban cho chúng ta thức ăn. Nói xong, mẹ, bố và chị gái đều nhắm mắt lại. Tôi cảm thấy thật châm biếm. Quái vật cũng thờ phụng thần linh sao? Nhưng tôi vẫn nhắm mắt lại. Cùng họ cầu nguyện. Sau khi ăn xong bữa sáng, tôi và chị gái ra khỏi nhà. Chúng tôi vừa vào thang máy thì gặp chú Mạnh hàng xóm. Chú Mạnh chào hỏi chúng tôi. Nhưng tôi chợt nhớ đến lời chị gái nói. Ông ta lột da người đó còn sống. Tôi bắt đầu căng thẳng. Điều này thu hút sự chú ý của chú Mạnh. Tối qua các cháu nấu thịt phải không? Chú ngửi thấy mùi rồi. Tiếc rằng gần đây giá thịt quá đắt.
Đột nhiên ông ta hỏi chúng tôi, các cháu có biết chú phát hiện ra con gái bị con người giả dạng thế nào không? Chị gái bình tĩnh trả lời chú Mạnh. Chú phát hiện ra thế nào vậy? Chú Mạnh bật cười ha hả. Đôi khi chúng ta sẽ không vạch trần danh tính của con người. Bởi vì như vậy sẽ hơi nhàm chán. Các cháu còn nhỏ, không biết rằng con người khi sợ hãi, thịt của họ là ngon nhất. Vì vậy, ta sẽ giả vờ như không biết. Giống như mèo chơi đùa với chuột, ta sẽ trêu chọc nó trước. Đợi đến khi nó sợ hãi tột độ, rồi ăn thịt nó. Nghe xong, chúng tôi cảm thấy vô cùng sợ hãi. Chú Mạnh đang ám chỉ điều gì sao? Chẳng lẽ họ đã sớm phát hiện ra chúng ta là con người? Chỉ là muốn đùa giỡn với chúng ta thôi sao?